Cảm ơn các bạn đã xem video. Đừng tiếc một like và comment cho video nhé. Bí quyết lấy lòng mẹ chồng của nàng dâu khôn ngoan. Mối quan hệ mẹ chồng nàng dâu vốn tiềm ẩn nhiều vấn đề phức tạp, song vì nàng dâu nào cũng phải sống chung với lũ, nên việc thay vì than vãn, hãy trở thành nàng dâu khôn ngoan, biết cách lấy lòng mẹ chồng của mình. Các nàng dâu hãy cùng tham khảo một vài bí quyết dưới đây để chinh phục mẹ chồng mình nhé. Thứ nhất, kết bạn với mẹ chồng. Mẹ chồng có thể là một người bạn tốt của bạn, bởi chí ít đó cũng là một trong những người phụ nữ gần gũi với bạn nhất kể từ khi bước chân về làm dâu. Kết bạn với mẹ chồng chính là chìa khóa để hài hòa mối quan hệ mẹ chồng, nàng dâu, chiếm được tình cảm của người mẹ thứ hai này. Để kết thân được với mẹ chồng, các nàng dâu nên chia sẻ những thăng trầm trong cuộc sống thường ngày của bạn. Đó sẽ là khởi đầu để thúc đẩy sự gần gũi và gắn kết hai người phụ nữ lại gần nhau. Khi gặp phải những trở ngại trong cuộc sống hàng ngày, đặc biệt là mối quan hệ với chồng hay với bạn bè, đồng nghiệp, bạn nên tâm sự với mẹ chồng và tìm kiếm sự tư vấn của mẹ. Dẫu sao mẹ chồng cũng là người phụ nữ từng đi làm dâu, là người từng trải hơn bạn, nên bà sẽ có kinh nghiệm sống quý báu, đáng để bạn học hỏi. Khi bạn không còn được ở gần mẹ mình như thời độc thân nữa, thì mẹ chồng chính là người bạn tâm tình, nơi bạn có thể nhỏ to tâm sự những chuyện mà chỉ phụ nữ mới có thể hiểu được nhau. Thứ hai, coi trọng mẹ chồng thì bạn cũng nhận lại được sự tôn trọng. Muốn người khác tôn trọng mình, trước tiên bạn phải tôn trọng họ. Đó là nguyên tắc chung trong mọi mối quan hệ mẹ chồng và nàng dâu, cũng không phải là ngoại lệ. Bạn nên biết rằng thái độ tôn trọng là cơ sở của mọi mối quan hệ yên bình. Khi người trong cuộc duy trì được sự tôn trọng cao trong mối quan hệ của mình, thì khả năng cao là mối quan hệ đó ít gặp vấn đề trục trặc. Sự tôn trọng cần được thể hiện qua thái độ thành kính, cư xử lễ phép đối với mẹ chồng. Ngoài ra, tôn trọng còn thể hiện ở sự tin tưởng, đánh giá cao các quyết định của mẹ chồng và không thể hiện sự nghi ngờ đối với mẹ chồng. Mâu thuẫn quan điểm giữa nàng dâu, mẹ chồng là điều khó tránh khỏi. Song nếu bạn luôn giữ được thái độ tôn trọng cần thiết đối với mẹ chồng, bạn sẽ hạn chế được tối đa hoặc bình thường hóa các vấn đề mâu thuẫn nảy sinh trong mối quan hệ với người mẹ thứ hai này. Khi mẹ chồng thấy nàng dâu tôn trọng mình, bà cũng khó có cớ để bắt bẻ, xét nét, thổi bùng mâu thuẫn với bạn. Bình tĩnh, lạc quan, không định kiến về mối quan hệ mẹ chồng, nàng dâu là nguyên tắc đầu tiên của một nàng dâu khôn ngoan khi muốn lấy lòng mẹ chồng. Thứ ba, hãy là chính mình. Sống với con người thật của mình cũng là một trong những bí quyết khôn ngoan để sống lâu dài với mẹ chồng. Không phải cá tính của nàng dâu nào cũng hợp với cá tính của mẹ chồng. Song muốn được sống với chính mình mà không bị ghét, điều tối kỵ là các nàng dâu không để bị thành kiến. Muốn làm được điều này, bạn nên nhớ ấn tượng đầu tiên là điều quan trọng nhất. Ngay lần đầu ra mắt mẹ chồng tương lai, bạn nên tìm hiểu sơ qua về bà qua bạn trai của mình để ghi điểm tốt nhất trong mắt bà. Có như thế, sau này mối quan hệ giữa hai người sẽ trở nên dễ dàng hòa hợp hơn. Tôn trọng mẹ chồng là điều cần làm, song nếu mẹ chồng cư xử thiếu chuẩn mực, bạo hành gia đình xảy ra trong gia đình chồng bạn, bạn cũng nên thiết lập giới hạn để mẹ chồng không can thiệp quá sâu vào cuộc sống riêng của bạn. Nếu gặp phải mẹ chồng quá ghê gớm và bạn là nạn nhân bị đè đầu cưỡi cổ, không nên chịu đựng một cách âm thầm. Thay vào đó, nên tâm sự thật với chồng hoặc tìm một cứu cánh khác từ những người thân hoặc họ hàng của bạn. Thứ tư, thể hiện tình cảm với mẹ chồng. Mối quan hệ mẹ chồng, nàng dâu luôn được xem là lành ít mà giữ nhiều.
Song có bao giờ bạn tự hỏi nguyên nhân dẫn đến tất cả những mâu thuẫn đó bắt nguồn từ đâu? Hay lúc nào bạn cũng đổ lỗi đó là do mẹ chồng? Bạn mong mẹ chồng đối xử tốt với mình, trong khi chưa bao giờ thực sự yêu mến bà. Bạn muốn được mẹ chồng đề cao, khen ngợi, song bạn đã từng khen bà nấu một bữa ăn ngon, dù hàng ngày bà vẫn cặm cụi vào bếp. Bí quyết của những nàng dâu thảo đó là luôn để mẹ chồng biết sự hiện diện của bà trong cuộc sống của mình quả là một may mắn lớn. Cụ thể, bạn nên cảm ơn bà vì những gì bà đã giúp đỡ bạn cũng như hai vợ chồng, dù đó chỉ là gấp một tấm chăn hay tặng một căn nhà. Bạn nên đền đáp lại tấm lòng lớn lao mà mẹ chồng đã dành cho vợ chồng bạn bằng một món quà vào những dịp đặc biệt. Ngoài ra, bạn cũng nên hỏi han, chăm sóc, quan tâm mỗi ngày trái gió trở trời bà cảm thấy mệt mỏi. Thực tế cho thấy, khi bạn trao đi một thì bạn nhận lại được chí ít cũng là một. Hơn thế nữa, người mẹ nào cũng muốn con trai mình có cuộc sống tốt, mà cuộc sống đó có tốt hay không phụ thuộc nhiều vào mối quan hệ với người vợ, con dâu của họ. Thứ 5, một vài việc nên làm để trở thành nàng dâu thảo. Bình tĩnh, lạc quan, không định kiến về mối quan hệ mẹ chồng nàng dâu là nguyên tắc đầu tiên của một nàng dâu khôn ngoan khi muốn lấy lòng mẹ chồng. Luôn bày tỏ thái độ tôn trọng đối với mẹ chồng. Tìm lời khuyên từ mẹ chồng trong hoàn cảnh phù hợp. Thể hiện sự tán đồng với ý kiến của mẹ chồng và nói những gì bạn suy nghĩ, cảm thấy trước một vấn đề cụ thể. Tuy nhiên, vẫn phải nói bằng một thái độ thành kính và hành động lễ phép. Thi thoảng đổi gió cho mẹ chồng bằng một bữa trưa ở ngoài chỉ có hai mẹ con, hay mua đồ về nhà cho mẹ chồng thưởng thức. Nhìn nhận và đánh giá cao những tính tốt, đẩy mạnh của mẹ chồng. Chủ động tổ chức sinh nhật hay những ngày kỷ niệm cho mẹ chồng, tặng quà cho mẹ chồng vào những dịp đặc biệt. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hãy ấn đăng ký để nhận video miễn phí hàng ngày nhé.